Chào các bạn, đây là Gina kể chuyện, chương trình kể chuyện đêm khuya, nơi những câu chuyện ngôn tình đầy drama đang chờ bạn khám phá. Hôm nay, hãy cùng Gina bước vào thế giới của góc nắng rực rỡ, một hành trình trọng sinh báo thù siêu sảng khoái. Một cô gái trẻ, Lý Nhiên, nắm trong tay tờ vé số 100 triệu, nhưng gia đình lại dấp tâm cướp lấy. Liệu cô ấy sẽ làm gì để bảo vệ giấc mơ của mình? Bí mật nào đang ẩn sau ánh nắng rực rỡ? Các bạn, chuẩn bị tai nghe, tắt đèn đi và cùng Gina khám phá tập 1 của câu chuyện này nhé. Chương 1, trọng sinh vào ngày định mệnh. Hôm ấy, trời trong xanh, nắng vàng rực rỡ, tôi là Lý Nhiên, 18 tuổi, đang đứng trước một tiệm vé số nhỏ xíu ở góc phố. Trong tay tôi là một tờ vé số, giá 2 tệ, chẳng đáng là bao, nhưng lại là thứ đã thay đổi cả cuộc đời tôi. À không, phải nói là 2 cuộc đời mới đúng, bởi vì tôi vừa trọng sinh. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu. Chỉ vài phút trước, tôi còn đang nằm trong phòng chăm sóc đặc biệt, xương gãy nát, hơi thở yếu ớt, nghe em trai mình thì thầm bên tai một bí mật động trời. Chị, nhà mình giàu lên không phải nhờ bố làm ăn phát đạt đâu, mà là nhờ tờ vé số 100 triệu tệ của chị đấy. Bọn tôi đã lén lĩnh thưởng, giấu chị suốt bao năm. Rồi sau đó, tôi chết. Uất ức, căm hận, không cam lòng. Nhưng ông trời có mắt, vừa mở mắt ra, tôi đã trở lại đúng ngày mua tờ vé số định mệnh ấy. Nhìn tờ giấy mỏng manh trong tay, tôi siết chặt nó, lòng thầm thề, kiếp này, 100 triệu tệ là của tôi, không ai được phép cướp. Để tôi kể sơ qua về kiếp trước của mình, nhưng yên tâm, tôi sẽ không làm bạn buồn đâu, vì giờ đây tôi đã khác rồi. 18 tuổi, gia đình tôi bỗng nhiên phất lên như diều gặp gió. Bố tôi, từ một người làm công việc lặt vặt, bỗng trở thành doanh nhân thành đạt. Cả nhà chuyển vào biệt thự sang trọng, có người giúp việc, tài xế riêng, cuộc sống xa hoa đến mức tôi còn tưởng mình đang mơ. Em trai Lý Nghị được gửi sang Mỹ du học, sau đó cưới một cô nàng Bạch Phú Mỹ, trở thành niềm tự hào của cả nhà. Công việc làm ăn của bố càng ngày càng thuận lợi, tiền vào như nước. Còn tôi là chị gái, nhưng lại như người thừa trong chính ngôi nhà mình. Vì một cơn cảm cúm đúng ngày thi đại học, tôi lỡ kỳ thi, mất cơ hội vào trường top đầu mà tôi đã nỗ lực bao năm. Bố mẹ chẳng thèm hỏi han, chỉ lạnh lùng tuyên bố, con gái, học cao để làm gì? Sau này lấy chồng là xong. Rồi họ gả tôi cho một ông già góa vợ ở vùng quê hẻo lánh. Tôi bị nhốt trong căn nhà tồi tàn, chịu đủ thứ tủi nhục. Liều mạng trốn về nhà, tôi đứng trước cửa biệt thự, trên người chi chít vết thương, chỉ mong được bố mẹ giang tay đón nhận. Nhưng đổi lại là gì? Một ánh mắt chán ghét của mẹ, nhìn mày kìa, thật mất mặt nhà này. Sao không ở đó luôn đi? Và một cái nhíu mày khinh bỉ của cô em dâu xinh đẹp, chị gái anh mà thế này sao? Chẳng bằng người giúp việc nhà em. Chỉ có Lý Nghị, em trai tôi, giả vờ ôm tôi an ủi, chị khổ quá rồi. Nhưng ngay sau đó, nó dẫn tôi đi dạo phố, chọn một con đường vắng tanh và đẩy tôi xuống gầm xe tải. Tôi gãy xương khắp người, được đưa vào ICU và trong giây phút hấp hối, Lý Nghị đã tiết lộ sự thật về tờ vé số. Hóa ra, tất cả sự giàu sang của gia đình đều bắt nguồn từ tôi, nhưng tôi lại bị đối xử như một quân cờ vô dụng. Kiếp trước kết thúc trong oán hận, nhưng kiếp này, tôi sẽ khiến cả nhà họ Lý phải há hốc mồm. Cháu ơi, cầm chắc vé số nhé, biết đâu chúng độc đắc. Ông chủ tiệm vé số cười híp mắt, đưa tôi tờ vé số vừa chọn. Tôi nhìn dãy số trên đó, 03, 15, 27, 42, 58, 66 và bất giác mỉm cười. Chính là nó, tờ vé số trị giá 100 triệu tệ. Kiếp trước, tôi vô tư để Lý Nghị giật mất nó, còn bản thân thì quên bén đi vì nghĩ mình chẳng bao giờ may mắn. Nhưng giờ đây, tôi biết rõ giá trị của nó và tôi sẽ không để bất kỳ ai động vào. Đang mải nghĩ, một giọng nói quen thuộc vang lên phía sau, "Chị, quả nhiên chị ở đây." Tôi giật mình quay lại, thấy Lý Nghị đứng đó, đôi mắt sáng rực như sói đói nhìn chằm chằm vào tay tôi. Ôi trời, thằng em trai này đúng là nhanh chân thật, mới trọng sinh chưa được bao lâu mà đã mò tới đây rồi. Tôi vội nắm chặt tờ vé số, nhét vào túi áo, giả vờ ngây thơ, "Ủa, Tiểu Nghị à? Em làm gì ở đây thế? Chẳng phải giờ này em đang học thêm sao?" Lý Nghị chẳng thèm trả lời, nó lao tới túm tay tôi, "Chị, trong tay chị cầm gì thế? Vé số đúng không? Đưa em xem nào." Tôi lùi lại một bước, cười tươi như hoa, "Vé số gì đâu. Chị chỉ đi ngang qua, thấy tiệm vé số đông vui nên đứng xem thôi. Em đừng có tưởng bở, chị mà có tiền mua vé số thì đã mua trà sữa rồi." Nó nghiêng đầu, rõ ràng không tin, ánh mắt láo liên như muốn lục soát cả người tôi. Chị đừng hòng giấu. Đưa đây, không thì đừng trách em." Nói rồi, nó giơ chân định đá tôi một cái, chiêu cũ của kiếp trước, cứ hễ không vừa ý là đá chị như đá bóng. Nhưng lần này, tôi đã chuẩn bị sẵn. Tôi như người né cú đá, tiện thể giả vờ ôm chân kêu la, "Tiểu Nghị ơi, em làm gì mà đá chị đau thế? Chị chỉ đi ngang qua thôi mà, em hung dữ vậy làm chị sợ muốn khóc rồi đây này." Lý Nghị sững sờ, có lẽ không ngờ tôi phản ứng nhanh thế. Nó hậm hực thu chân về, lườm tôi một cái, chị giỏi lắm. Nhưng đừng tưởng qua mặt được em. Vé số đâu, mau đưa ra đây." Tôi chớp mắt, tỏ vẻ vô tội, "Thật sự không có mà. Hay là em thích vé số thế, chị mua cho em một tờ nhé. 2 tệ thôi, chị mời."
Nó tức đến nghiến răng, nhưng chẳng làm gì được, đành quay vào tiệm vé số, túm áo ông chủ hỏi, vừa nãy chị tôi có mua vé số không? Nói mau. Ông chủ tiệm vé số, một ông chú trung niên điềm tĩnh, đẩy tay nó ra, cậu gì ơi, tiệm tôi cả ngày người ra vào, ai mà nhớ nổi. Muốn mua thì mua, không mua thì đừng làm loạn. Lý Nghị tức tối, nhưng chẳng dám làm gì, chỉ liếc tôi một cái đầy nghi ngờ rồi bỏ đi. Nhìn bóng lưng nó, tôi khẽ mỉm cười. Tiểu Nghị à, kiếp này em không dễ ăn hiếp chị đâu. Trò chơi vừa mới bắt đầu thôi. Về đến nhà, tôi cẩn thận giấu tờ vé số vào một nơi mà không ai ngờ tới, trong ngăn kéo bàn học, kẹp giữa hai trang sách giáo khoa toán. Ai mà nghĩ một tờ vé số 100 triệu lại được giấu đơn giản thế, đúng không? Nhưng tôi biết, gia đình tôi sẽ không từ bỏ dễ dàng. Lý Nghị chắc chắn sẽ lục tung phòng tôi, còn bố mẹ thì sẵn sàng tin lời nó hơn tôi. Quả nhiên, tối đó, khi cả nhà ngồi ăn cơm, Lý Nghị bỗng gõ đũa xuống bàn, vẻ mặt bực bội. Mẹ tôi, người luôn cưng chiều nó như báu vật, vội gắp miếng thịt to cho nó, con trai yêu, sao thế? Ở trường có ai bắt nạt con à? Nói mẹ nghe, mẹ đi xử lý. Bố tôi cũng đặt bát xuống, nghiêm Tiểu Nghị, đúng đấy, Tiểu Nghị. Có chuyện gì cứ nói, bố mẹ làm chủ cho con. Lý Nghị liếc tôi một cái, cười lạnh, chị ấy mua vé số mà giấu, còn không cho con xem. Tôi xít phì cười, thằng nhóc này đúng là diễn viên trời sinh, mới tí tuổi mà đã biết vu oan giá họa rồi. Tôi giả vờ ngạc nhiên, vé số? Tiểu Nghị à, em mơ ngủ à? Chị mà có tiền mua vé số thì đã mua bánh ngọt ăn rồi. Em đừng vu oan cho chị buồn lắm đó. Mẹ tôi quay sang lườm tôi, Nghiên Nghiên, con làm chị kiểu gì thế? Đã bảo phải nhường em trai rồi mà, mau xin lỗi em đi. Bố tôi cũng gật đầu, đúng đấy, con gái thì phải biết điều, đừng để bố mẹ mất mặt. Tôi cúi đầu, làm bộ tủi thân, dạ, con biết rồi. Nhưng con thật sự không mua vé số mà. Tiểu Nghị, hay chị dẫn em đi mua một tờ nhé, chị trả tiền. Lý Nghị tức đến đỏ mặt, nhưng không làm gì được. Nó biết tôi đang diễn, nhưng chẳng có bằng chứng. Bữa cơm kết thúc trong không khí căng thẳng, nhưng tôi thì vui như mở cờ trong bụng. Muốn đấu với chị, các người còn non lắm. Đêm đó, tôi nằm trên giường, nhìn ánh trăng ngoài cửa sổ, lòng nhẹ nhõm lạ thường. Kiếp trước, tôi quá ngây thơ, để gia đình thao túng, cuối cùng mất tất cả. Nhưng kiếp này, tôi sẽ không để lịch sử lặp lại. Tờ vé số 100 triệu là của tôi, và tôi sẽ dùng nó để xây dựng một cuộc đời rực rỡ. Ngày mai, Lý Nghị chắc chắn sẽ tiếp tục tấn công, nhưng tôi đã có kế hoạch. Tôi sẽ giả vờ ngây thơ, để nó tưởng mình nắm chắc phần thắng, rồi từ từ dẫn cả nhà vào bẫy. Trò chơi báo thù này, tôi sẽ chơi một cách vui vẻ với cả nhà. Chương 2, trò chơi giấu vé số. Sáng hôm sau, tôi thức dậy với tâm trạng phấn khởi như vừa trúng số. À, đúng rồi, tôi sắp trúng số thật mà. Tờ vé số 100 triệu vẫn nằm an toàn trong cuốn sách giáo khoa toán, kẹp giữa hai trang đầy công thức lượng giác mà chẳng ai trong nhà thèm ngó tới. Tôi kiểm tra lại lần nữa, mỉm cười hài lòng, rồi thong thả chuẩn bị đi học. Nhưng vừa bước ra khỏi phòng, tôi đã thấy Lý Nghị đứng lù lù ở cửa, đôi mắt láo liên như đang rình mò gì đó. Chị, hôm qua chị nói thật chứ? Không mua vé số thật hả? Nó hỏi, giọng ngọt xớt nhưng ánh mắt thì sắc như dao. Tôi biết thừa, thằng nhóc này đang cố moi thông tin. Kiếp trước, nó cũng dùng chiêu này để khiến tôi mất cảnh giác, rồi nhân lúc tôi không để ý, lẻn vào phòng giật tờ vé số đi. Nhưng kiếp này, muốn đấu với chị, em còn non lắm. Tôi giả vờ ngáp dài, làm bộ ngây thơ, Tiểu Nghị à, chị nói thật mà. Chị mà có tiền mua vé số thì đã rủ em đi ăn gà rán rồi. Hay là em thích vé số thế, chị cho em 2 tệ mua một tờ nhé. Lý Nghị nghiến răng, rõ ràng bị tôi chọc tức nhưng chẳng làm gì được. Nó lườm tôi một cái, rồi quay ngoắt đi, miệng lẩm bẩm gì đó nghe như đừng tưởng qua mặt được tao. Tôi nhìn bóng lưng nó, suýt bật cười thành tiếng. Tiểu Nghị, em diễn sâu lắm, nhưng chị đây là đạo diễn cơ mà. Trên đường đến trường, tôi vừa đi vừa nghĩ kế hoạch tiếp theo. Tờ vé số đã giấu ổn, nhưng tôi biết cả nhà sẽ không từ bỏ dễ dàng. Lý Nghị chắc chắn sẽ lục tung phòng tôi, còn bố mẹ thì chỉ cần nó nhỏ vài giọt nước mắt là sẵn sàng tin lời nó hơn tôi. Tôi cần một chỗ giấu an toàn hơn, và quan trọng là phải khiến họ tin rằng tôi chẳng có gì đáng nghi. Nhưng trước hết, tôi phải tiếp tục vờ ngây thơ, để họ tự đào hố chôn mình. Đến lớp, tôi vẫn học hành bình thường, làm bài tập, trả lời câu hỏi của cô giáo, nhưng trong đầu thì đang tính toán đủ thứ. Giờ ra chơi, tôi lén lấy điện thoại tra thông tin về ngày quay số. Chỉ còn 3 ngày nữa, tờ vé số của tôi sẽ chính thức trở thành 100 triệu tệ. Nhưng vấn đề là, làm sao để giữ nó an toàn đến lúc đó? Tôi nghĩ tới nghĩ lui, rồi nảy ra một ý tưởng táo bạo, giấu vé số ở nơi mà cả nhà không bao giờ ngờ tới, bồn cầu. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu. Tôi sẽ cho tờ vé số vào một túi ni lông kín, rồi giấu trong két nước bồn cầu. Nhà tôi chỉ có một nhà vệ sinh chung, ngày nào mẹ cũng lau dọn, nhưng bà chẳng bao giờ thò tay vào két nước cả. Lý Nghị thì lại càng không, nó ghét làm việc nhà như ghét kẻ thù. Đây là nơi hoàn hảo để tạm thời cất giấu kho báu của tôi. Về đến nhà, tôi chờ đến khi cả nhà đi ngủ mới lén lút thực hiện kế hoạch. Tôi lấy tờ vé số ra khỏi cuốn sách,
cẩn thận bọc nó trong 2 lớp túi ni lông, kiểm tra kỹ xem có kín nước không, rồi nhẹ nhàng mở nắp két nước bồn cầu. Nhìn tờ vé số nằm gọn trong đó, tôi mỉm cười đắc ý. Các người muốn tìm, cứ việc, nhưng đừng trách chị không nhắc. Sáng hôm sau, đúng như dự đoán, Lý Nghị bắt đầu tấn công. Nó giả vờ hỏi tôi về bài tập, rồi nhân lúc tôi đi rửa bát, lẻn vào phòng tôi lục tung mọi thứ. Tôi đứng ở cửa bếp, nhìn nó qua khe cửa, suýt nữa phì cười. Nó mở ngăn kéo, lật tung quần áo, thậm chí còn bới cả thùng rác, nhưng dĩ nhiên chẳng tìm thấy gì. Cuối cùng, nó hậm hực bước ra, mặt mày đỏ gay như vừa chạy marathon. Chị giấu cái gì mà kỹ thế? Nó hỏi, giọng đầy nghi ngờ. Tôi chớp mắt, làm bộ vô tội, giấu gì đâu. Phòng chị bừa thế, em muốn tìm gì thì tự tìm đi. Nhưng đừng làm đổ lọ kem dưỡng da của chị để dành cả tháng mới mua được đấy. Lý Nghị tức đến nghiến răng, nhưng chẳng dám làm gì, chỉ lườm tôi một cái rồi bỏ đi. Tôi nhìn theo, lòng nhẹ nhõm. Bước đầu thắng lợi, nhưng tôi biết trò chơi này chưa kết thúc. Cả nhà đang nghi ngờ tôi, và sớm muộn gì họ cũng sẽ tìm cách xử lý tôi. Buổi tối, không khí trong nhà căng như dây đàn. Lý Nghị lại giở chiêu cũ, gõ đũa xuống bàn, làm bộ bực bội. Mẹ tôi vội vàng gắp miếng cá to cho nó. Con trai yêu, sao thế? Có chuyện gì không vui hả? Nói mẹ nghe, mẹ giải quyết cho. Bố tôi cũng đặt bát xuống, nghiêm Tiểu Nghị, đúng đấy, Tiểu Nghị. Có ai bắt nạt con, bố mẹ sẽ không tha. Lý Nghị liếc tôi, cười lạnh, chị ấy mua vé số mà giấu, còn nói dối là không mua. Mẹ xem chị kìa, lúc nào cũng qua mặt con. Tôi siết sặc cơm, thằng nhóc này đúng là không bỏ cuộc, còn biết kéo cả bố mẹ vào cuộc nữa. Tôi giả vờ tủi thân, mắt long lanh, Tiểu Nghị à, em nói gì thế? Chị mà có vé số thì đã cho em chơi rồi. Chị chỉ đi ngang tiệm vé số thôi, thật mà. Mẹ tin chị đúng không? Mẹ tôi lườm tôi, giọng lạnh tanh, Nghiên, con làm chị kiểu gì thế? Đã bảo phải nhường em trai, sao con cứ khiến em buồn? Mau xin lỗi em đi. Bố tôi cũng gật đầu, đúng đấy, con gái thì phải biết điều, đừng để bố mẹ mất mặt. Tôi cúi đầu, làm bộ tủi thân, dạ, con biết rồi. Tiểu Nghị, chị xin lỗi nhé. Lần sau chị mua vé số, nhất định cho em xem đầu tiên. Lý Nghị tức đến đỏ mặt, nhưng chẳng làm gì được. Nó biết tôi đang diễn, nhưng không có bằng chứng. Bữa cơm kết thúc trong không khí căng thẳng, nhưng tôi thì vui như mở cờ trong bụng. Muốn đấu với chị, các người còn non lắm. Đêm đó, tôi nằm trên giường, nghĩ đến kế hoạch tiếp theo. Tờ vé số đã an toàn, nhưng tôi cần chuẩn bị cho ngày quay số. Tôi không thể để cả nhà phát hiện ra tôi trúng số, vì nếu biết, họ sẽ làm mọi cách để cướp nó. Tôi quyết định sẽ giả vờ mua một tờ vé số khác, để họ nghĩ rằng đó mới là tờ tôi giữ. Như thế, họ sẽ tập trung vào tờ vé giả, còn tôi thì ung dung lĩnh thưởng. Sáng hôm sau, tôi cố ý đi ngang tiệm vé số, mua một tờ khác với dãy số gần giống tờ thật, rồi vô tình để Lý Nghị nhìn thấy. Quả nhiên, nó lập tức lao tới, chị mua vé số đúng không? Đưa em xem. Tôi làm bộ hoảng hốt, rồi miễn cưỡng đưa tờ vé giả cho nó. Thôi được rồi, em thích thì chị cho em xem. Nhưng đừng làm rách, chị còn muốn trúng giải đấy. Lý Nghị cầm tờ vé, mắt sáng rực, nhưng ngay sau đó, nó nhíu mày, chỉ có một tờ thôi à? Chị không giấu tờ nào khác chứ? Tôi chớp mắt, cười tươi, một tờ là đủ rồi, chị nghèo mà, đâu có tiền mua nhiều. Em giữ cẩn thận nhé, biết đâu trúng vài trăm tệ, chị chia cho em. Nó lườm tôi, rõ ràng vẫn nghi ngờ, nhưng tạm thời không làm gì được. Tôi nhìn nó cầm tờ vé giả đi, long thầm cười đắc ý. Tiểu Nghị, em cứ ôm tờ vé đó mà mơ mộng đi. Chị đây sắp có 100 triệu rồi. Ngày quay số càng đến gần, không khí trong nhà càng căng thẳng. Lý Nghị bắt đầu hành động liều lĩnh hơn. Một hôm, nhân lúc tôi đi học, nó lẻn vào phòng tôi, lục tung mọi thứ, từ gầm giường đến tủ quần áo. Mẹ tôi cũng tham gia, lấy cớ dọn phòng để kiểm tra túi xách của tôi. Nhưng dĩ nhiên, họ chẳng tìm thấy gì, vì tờ vé số thật đang nằm an toàn trong két nước bồn cầu. Đến ngày quay số, tôi giả vờ bình thản, ngồi xem tivi cùng cả nhà. Khi dãy số trúng giải được công bố, 03, 15, 27, 42, 58, 66, tôi cố nén nụ cười, làm bộ ngáp dài, trời ơi, chán quá, chẳng trúng gì cả. Chị đi ngủ đây. Lý Nghị liếc tôi, ánh mắt đầy nghi ngờ, nhưng nó không nói gì. Tôi biết, nó đang nghĩ tôi giấu vé số thật ở đâu đó. Nhưng nó đâu biết, tôi đã chuẩn bị sẵn một bất ngờ lớn hơn. Sau khi trúng số, tôi sẽ không lĩnh thưởng ngay, mà sẽ gửi tờ vé số cho bà ngoại, người duy nhất thực sự yêu thương tôi. Bà sẽ giúp tôi giữ bí mật, và khi thời cơ đến, tôi sẽ khiến cả nhà há hốc mồm. Nhưng đời không như mơ. Sáng hôm sau, khi tôi đang rửa mặt, mẹ tôi bất ngờ xông vào nhà vệ sinh, cầm trên tay một túi ni lông ướt nhẹp. Nghiên, đây là gì hả? Bà giơ túi ni lông lên, bên trong chính là tờ vé số của tôi. Tôi sững người, tim đập thình thịch. Sao có thể? Tôi đã giấu kỹ thế cơ mà. Mẹ tôi cười lạnh, bồn cầu bị tắc, mẹ kiểm tra thì thấy cái này. Con đúng là to gan, dám giấu cả nhà. Lý Nghị cũng lao tới, mắt sáng rực, mẹ, con nói rồi mà. Chị ấy giấu vé số thật. Đưa đây,
để con xem. Tôi nhìn tờ vé số trong tay mẹ, lòng rối như tơ vò. Nhưng ngay sau đó, tôi nhận ra một điều, tờ vé số đó không phải tờ thật. Tôi đã cẩn thận đánh dấu tờ thật bằng một vết mực nhỏ ở góc, còn tờ này thì không có. Hóa ra, trong lúc giấu vé số, tôi đã để lại một tờ giả trong két nước để đánh lạc hướng. Không ngờ mẹ lại tìm thấy nó. Tôi giả vờ hoảng hốt, nước mắt lưng tròng, mẹ hiểu lầm rồi. Con chỉ mua một tờ để thử vận may thôi, không ngờ lại bị tắc bồn cầu. Con xin lỗi, con không cố ý giấu. Mẹ tôi lườm tôi, nhưng rõ ràng không tin. Bà giơ tờ vé số lên, định xé toạc nó. Lý Nghị hét lên, mẹ, đừng, tờ này có thể trúng 100 triệu đấy. Bố tôi cũng chạy tới, mặt mày kích động, 100 triệu, thật sao? Đưa bố xem. Tôi đứng đó, nhìn cả nhà tranh nhau tờ vé số giả, suýt bật cười thành tiếng. Các người cứ diễn đi, chị đây sắp thành tỷ phú rồi. Tờ vé số thật vẫn nằm an toàn ở chỗ bà ngoại, và tôi biết ngày lĩnh thưởng sẽ là ngày tôi khiến cả nhà họ Lý phải ngã ngửa. Chương 3, màn kịch lĩnh thưởng. Sau cái ngày mẹ tôi phát hiện tờ vé số giả trong két nước bồn cầu, không khí trong nhà trở nên căng như dây đàn. Cả nhà nhìn tôi như nhìn một tên trộm quốc bảo, còn tôi thì cứ giả vờ ngây thơ, làm bộ tủi thân mỗi khi bị tra hỏi. Nhưng trong lòng, tôi đã cười đến đau cả bụng. Tờ vé số thật đã được gửi đến chỗ bà ngoại từ hôm qua, nằm an toàn trong chiếc hộp sắt mà bà cất dưới gầm giường. Còn tờ vé giả kia, cứ để cả nhà ôm nó mà mơ mộng đi. Sáng hôm ấy, tôi tỉnh dậy sớm, cố ý ngân nga một bài hát vui vẻ để chọc tức Lý Nghị. Quả nhiên, vừa thấy tôi, nó đã lườm một cái sắc lẹm, miệng lẩm bẩm, chị đừng tưởng qua mặt được tôi. Tờ vé số đó chắc chắn có vấn đề. Tôi chớp mắt, cười tươi như hoa, Tiểu Nghị à, em nói gì thế? Tờ vé chị mua chỉ là để vui thôi, trúng được vài tệ là chị mừng lắm rồi. Hay em muốn chị mua thêm một tờ cho em chơi? Nó tức đến đỏ mặt, nhưng chẳng làm gì được, chỉ quay ngoắt đi, chắc là lại chạy đi mách mẹ. Tôi nhìn bóng lưng nó, thầm nghĩ, Tiểu Nghị, em cứ chạy đi, chạy càng nhanh, càng dễ ngã đấy. Hôm nay là ngày lĩnh thưởng. Theo quy định, người trúng số phải đến trung tâm xổ số để kiểm tra vé và nhận tiền. Tôi đã nhờ bà ngoại âm thầm đi lĩnh thưởng thay tôi, còn mình thì ở nhà tiếp tục diễn kịch với cả nhà. Bà ngoại tôi, người phụ nữ tuyệt vời nhất trên đời, không chỉ đồng ý ngay mà còn cười khì, Nhiên, yên tâm, bà sẽ giữ số tiền này cho cháu. Cả nhà kia muốn giở trò, cứ để bà xử. Nghe bà nói thế, tôi chỉ muốn ôm bà thật chặt. Kiếp trước, bà là người duy nhất chạy khắp nơi tìm tôi khi tôi bị bán đi, còn kiếp này, bà là đồng minh lớn nhất của tôi. Nhưng tôi biết, cả nhà sẽ không dễ dàng buông tha. Họ đang ôm tờ vé số giả và chắc chắn sẽ kéo nhau đến trung tâm xổ số để đòi thưởng. Tôi đã tính sẵn một màn kịch hay ho để khiến họ tự chuốc lấy nhục. Nhưng trước hết, tôi cần giữ bình tĩnh để họ nghĩ rằng tôi chẳng biết gì. Giữa trưa, khi tôi đang ngồi học bài trong phòng, mẹ bỗng xông vào, mặt mày hớn hở như vừa nhặt được vàng. Nhiên, con nói thật với mẹ đi, tờ vé số hôm trước có phải trúng lớn không? Bà cầm tờ vé giả, mắt sáng rực, giọng ngọt xớt như kẹo. Tôi giả vờ ngạc nhiên, trúng lớn. Mẹ nói gì thế? Con mua có 2 tệ thôi, trúng được 10 tệ là con mừng lắm rồi. Mẹ tôi lườm tôi, rõ ràng không tin. Đừng có giả vờ. Mẹ thấy con lén lút mấy hôm nay, chắc chắn có gì mờ ám. Nói mau, vé số thật đâu? Tôi làm bộ tủi thân, mắt long lanh, mẹ nghi oan con rồi. Tờ vé đó là thật mà, mẹ không tin thì cứ đi kiểm tra đi. Nhưng nếu trúng lớn, mẹ phải chia cho con một ít nhé. Mẹ tôi hừ một tiếng, quay ngoắt ra ngoài, chắc là đi bàn với bố và Lý Nghị. Tôi nghe loáng thoáng tiếng họ thì thầm ở phòng khách, đại loại như con bé này giấu kỹ thật và chắc chắn là 100 triệu. Tôi xít phì cười, các người cứ mơ đi, 100 triệu của tôi sắp vào túi rồi. Đến chiều, cả nhà bắt đầu dục dịch chuẩn bị. Bố tôi mặc bộ vest cũ rích, mẹ tôi đánh phấn son lồng lộn, còn Lý Nghị thì diện áo sơ mi trắng, nhìn cứ như chuẩn bị lên nhận giải Nobel. Tôi giả vờ tò mò, hỏi, mẹ, cả nhà đi đâu mà đẹp thế? Có tiệc à? Mẹ tôi liếc tôi, cười lạnh, đi nhận thưởng. Con ở nhà ngoan nhé, đừng có lén đi đâu. Tôi gật đầu, làm bộ ngoan ngoãn, dạ, mẹ yên tâm. Nếu trúng lớn, nhớ mua cho con trà sữa nhé. Mẹ tôi hừ một tiếng, rồi cả nhà kéo nhau ra cửa. Nhưng trước khi đi, Lý Nghị quay lại, lườm tôi một cái, chị đừng hòng giở trò. Tôi sẽ canh chừng chị. Tôi chớp mắt, cười tươi, Tiểu Nghị, em lo gì chứ? Chị ở nhà làm bài tập đây, ngoan lắm mà. Nhìn cả nhà lên taxi, tôi đóng cửa lại, lập tức gọi điện cho bà ngoại. Bà đến trung tâm xổ số chưa? Bà cười khì qua điện thoại, đến rồi, Nhiên. Bà vừa kiểm tra xong, vé của cháu trúng thật, 100 triệu tệ. Giờ bà đang làm thủ tục, yên tâm, không ai biết đâu. Nghe bà nói thế, tôi suýt nhảy cẫng lên. Tiền đã vào tay, giờ chỉ còn chờ xem cả nhà diễn kịch thế nào thôi. Tôi mở laptop, vào trang livestream của trung tâm xổ số. Hôm nay là ngày lĩnh thưởng lớn, nên trung tâm có phát trực tiếp để công khai minh bạch. Quả nhiên, chẳng mấy chốc, tôi thấy cả nhà xuất hiện trên màn hình. Bố tôi bước lên quầy, giọng oang oang, chúng tôi đến nhận thưởng. Giải 100 triệu tệ là của nhà tôi. Mẹ tôi đứng cạnh,
mặt mày rạng rỡ, còn Lý Nghị thì giơ tờ vé số giả lên, cười đắc ý, đúng vậy. Nhà tôi trúng 100 triệu. Mọi người chuẩn bị chụp ảnh đi, chúng tôi sắp lên báo rồi. Người xung quanh xôn xao, có người còn hét lên, trời ơi, 100 triệu tệ. Thật sao? Tôi ngồi trước laptop, suýt sặc nước vì cười. Các người diễn hay lắm, nhưng tiếc là vai chính không phải các người đâu. Ông chủ trung tâm xổ số nhận tờ vé, kiểm tra kỹ lưỡng, rồi đột nhiên ngẩng lên, mặt mày khó xử. Cái này, vé này chỉ trúng 10 tệ. Cả nhà tôi sững sờ. Bố tôi hét lên, 10 tệ. Sao có thể? Ông kiểm tra lại đi, rõ ràng là 100 triệu. Mẹ tôi cũng lao tới, giọng thay thế, không đúng. Chắc chắn các người gian lận, vé này phải trúng lớn. Lý Nghị thì mặt đỏ gay, giật lại tờ vé, lẩm bẩm, không thể nào, chị ấy giấu vé thật rồi. Người xung quanh bắt đầu xì xào. 10 tệ mà cũng làm ầm lên, đúng là mơ giữa ban ngày. Nhà này tưởng mình là tỷ phú thật à? Tôi ôm bụng cười, suýt lăn ra sàn. Màn kịch này đúng là đỉnh cao, không cần tôi ra tay, cả nhà đã tự làm mình mất mặt. Nhưng đúng lúc đó, Lý Nghị bất ngờ rút điện thoại, gọi video cho tôi. Tôi giật mình, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, làm bộ ngáp dài khi trả lời, "Tiểu Nghị, gì thế? Chị đang làm bài tập, đừng làm phiền chị." Nó gào lên qua màn hình, chị giở trò đúng không? Tờ vé thật đâu? Mau nói, không thì đừng trách tôi." Tôi chớp mắt, tỏ vẻ vô tội, vé thật gì chứ? Tờ vé chị mua là tờ mẹ cầm đấy, trúng 10 tệ thì cũng vui mà. Em đừng giận, lần sau chị mua tờ khác cho em nhé. Lý Nghị tức đến nghiến răng, nhưng chẳng làm gì được. Nó tắt video, còn tôi thì tiếp tục xem livestream, nhìn cả nhà mặt mày tái mét rời khỏi trung tâm xổ số. Người xung quanh chỉ trỏ, cười nhạo, còn bố tôi thì lẩm bẩm, không đúng, chắc chắn con bé đó giấu vé thật. Tôi tắt laptop, nằm dài trên giường, mỉm cười đắc ý. Tiền đã vào tay bà ngoại, và tôi biết cả nhà sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Họ sẽ quay về tra hỏi tôi, có khi còn nghĩ cách xử lý tôi. Nhưng tôi không sợ. Tôi đã có kế hoạch mới, rời khỏi nhà, tập trung ôn thi đại học và bắt đầu một cuộc sống mới với 100 triệu tệ của mình. Tối đó, khi cả nhà trở về, mặt mày ai nấy đều như đưa đám. Mẹ tôi xông vào phòng tôi, quát, Nhiên, con nói thật đi, con giấu vé số ở đâu? Tôi giả vờ tủi thân, mẹ, con nói thật mà, tờ vé đó là tờ con mua. Mẹ không tin thì con cũng chẳng biết làm sao. Bố tôi hừ một tiếng, con bé này, cứng cánh rồi đấy. Không khai ra, đừng trách bố mẹ. Lý Nghị thì lườm tôi, ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống, chị chờ đấy, tôi sẽ tìm ra vé thật. Tôi cúi đầu, làm bộ sợ hãi, nhưng trong lòng thì cười thầm. Các người cứ tìm đi, tìm đến Tết cũng chẳng thấy đâu. Tờ vé số thật đã được bà ngoại lĩnh thưởng và tiền đang nằm an toàn trong tài khoản bí mật của tôi. Giờ tôi chỉ cần chờ thêm vài ngày, thi đại học xong, tôi sẽ cắt đứt mọi liên hệ với cái nhà này. Nhưng đời không đơn giản thế. Sáng hôm sau, khi tôi đang chuẩn bị đi học, mẹ tôi bất ngờ chặn tôi lại ở cửa, tay cầm một chiếc vali. Nhiên, con đi đâu đấy? Ở nhà đi, mẹ có chuyện muốn nói. Tôi nhìn bà, lòng trượt lạnh. Có vẻ như cả nhà đã nghĩ ra chiêu mới để ép tôi khai vé số. Nhưng tôi là Lý Nghiên của kiếp này, không dễ bị bắt nạt đâu. Tôi mỉm cười, nhẹ nhàng đáp, mẹ, con đi học thôi. Có chuyện gì, tối về con nghe mẹ nói nhé. Nói rồi, tôi nhanh chân bước ra khỏi nhà, không cho bà cơ hội giữ lại. Tôi biết, thời gian sắp tới sẽ không dễ dàng, nhưng tôi đã sẵn sàng. Chương 4, thoát khỏi lồng sắt. Sau cái ngày cả nhà kéo nhau đi lĩnh thưởng với tờ vé số giả, không khí trong nhà tôi chẳng khác gì một nồi cháo sôi sùng sục. Bố tôi thì lầm lầm lì lì, cứ nhìn tôi là hừ một tiếng. Mẹ tôi thì suốt ngày lải nhải, kiểu như tôi là tội đồ quốc gia vì dám giấu tờ vé số thật. Còn Lý Nghị, ôi trời, thằng nhóc đó đúng là diễn viên trời sinh, lúc nào cũng lườm tôi với ánh mắt như muốn khoan thủng người, nhưng miệng thì ngọt xớt, giả vờ quan tâm, chị mệt không? Nghỉ chút đi, để em pha trà cho chị. Tôi nghe mà nổi da gà. Pha trà? Có khi pha cả thuốc mê vào ấy chứ. Nhưng tôi vẫn giữ vẻ mặt ngây thơ, làm bộ chẳng biết gì. Tờ vé số thật đã được bà ngoại lĩnh thưởng, 80 triệu tệ sau thuế đã nằm an toàn trong tài khoản bí mật của tôi. Giờ tôi chỉ cần tập trung ôn thi đại học, thoát khỏi cái nhà này và bắt đầu cuộc sống mới. Nhưng tôi biết cả nhà sẽ không để tôi yên dễ dàng. Họ đang nghi tôi giấu vé số và sớm muộn gì cũng sẽ giở chiêu mới để ép tôi khai. Sáng hôm ấy, tôi dậy sớm, định bụng đi học như thường lệ. Nhưng vừa bước ra khỏi phòng, tôi đã thấy mẹ đứng chặn ở cửa, tay cầm một cái vali cũ kỹ, mặt mày nghiêm trọng như sắp tuyên án tử hình. Nghiên, con đi đâu đấy? Ở nhà đi, mẹ có chuyện muốn nói. Tôi nhìn bà, lòng chợt lạnh. Cái vali kia không phải của tôi, và ánh mắt của mẹ thì rõ ràng có gì đó mờ ám. Kiếp trước, chính ánh mắt này đã xuất hiện khi họ quyết định gả tôi cho lão già góa vợ ở vùng quê. Tôi mỉm cười, làm bộ ngây thơ, mẹ, con đi học thôi. Có chuyện gì, tối về con nghe mẹ nói nhé. Nói rồi, tôi nhanh chân bước ra cửa, nhưng mẹ tôi bất ngờ túm lấy tay tôi, giọng ngọt xớt, học gì mà học, sắp thi rồi, ở nhà mẹ ôn bài cho con. Đi, vào nhà nào. Tôi giật tay lại,
lòng bắt đầu cảnh giác. Ôn bài. Mẹ tôi mà biết phân biệt lượng giác với hình học thì mặt trời đã mọc hướng Tây rồi. Đúng lúc đó, Lý Nghị từ đâu chạy ra, cười tươi như hoa. Chị, mẹ nói đúng đấy. Ở nhà đi, em giúp chị làm bài tập. Tôi nhìn nó, suýt phì cười. Giúp tôi làm bài tập. Với cái thành tích đội sổ của nó, chắc giúp tôi rớt đại học thì có. Tôi giả vờ tủi thân. Tiểu Nghị, chị cảm ơn em nhiều, nhưng chị sắp thi rồi, phải đến lớp nghe cô giảng. Mẹ thả con ra đi, muộn học là cô phạt đấy. Mẹ tôi lườm tôi, rõ ràng không muốn buông. Nhưng đúng lúc đó, bố tôi từ phòng khách bước ra, giọng trầm trầm, thôi, để nó đi học. Chuyện vé số, tối về tính. Nghe bố nói thế, mẹ tôi đành buông tay, nhưng ánh mắt bà vẫn dán chặt vào tôi như muốn khoan thủng người. Tôi mỉm cười, vội vàng xách cặp chạy ra khỏi nhà, lòng thầm nghĩ, muốn nhốt tôi, không dễ đâu. Trên đường đến trường, tôi vừa đi vừa nghĩ, cả nhà chắc chắn đang lên kế hoạch gì đó, có thể là nhốt tôi lại để ép tôi giao vé số, hoặc tệ hơn, tìm cách tống tôi đi đâu đó như kiếp trước. Tôi không thể ở lại cái nhà đó thêm nữa. Kỳ thi đại học chỉ còn vài ngày, tôi phải tìm chỗ trọ tạm thời, vừa an toàn vừa tiện ôn thi. Và quan trọng nhất, tôi phải cắt đứt liên lạc với họ trước khi họ kịp giở trò. Đến lớp, tôi giả vờ bình thản, làm bài tập, trả lời câu hỏi của cô giáo, nhưng trong đầu thì đang tính toán đủ thứ. Giờ ra chơi, tôi lén gọi điện cho bà ngoại. Bà, nhà con đang nghi ngờ con giấu vé số. Con muốn dọn ra ngoài vài ngày, bà thấy ổn không? Bà ngoại cười khì qua điện thoại, Nhiên, cháu thông minh lắm. Ra ngoài đi, bà đã thuê sẵn một căn hộ nhỏ gần trường cho cháu rồi. Tiền trúng số bà giữ, cháu cứ yên tâm ôn thi. Có gì, cứ gọi bà. Nghe bà nói thế, tôi suýt khóc vì cảm động. Bà ngoại đúng là thiên thần của tôi. Tôi lập tức quyết định, tan học hôm nay, tôi sẽ thu dọn đồ đạc, rời khỏi nhà ngay. Nhưng để tránh cả nhà nghi ngờ, tôi cần một kế hoạch đánh lạc hướng. Tôi nghĩ tới nghĩ lui, rồi nảy ra một ý tưởng táo bạo, để lại một tờ vé số giả khác trong phòng, kèm theo một lá thư tâm sự. Tan học, tôi về nhà, cố ý làm bộ mệt mỏi, nằm dài trên sofa. Mẹ tôi thấy tôi, lập tức hỏi, Nhiên, con nghĩ lại chưa? Tờ vé số thật đâu, nói mẹ nghe, mẹ không trách con. Tôi ngáp dài, làm bộ buồn bã, mẹ, con nói thật mà, con không có vé số nào khác. Tờ mẹ tìm thấy là tờ duy nhất đấy. Nếu mẹ không tin, con cũng chịu thôi. Mẹ tôi lườm tôi, nhưng không nói gì thêm. Tôi biết bà đang chờ cơ hội xử lý tôi. Tôi giả vờ đi tắm, rồi lén vào phòng, lấy một tờ vé số cũ từ lần trước mua thử, viết nguệch ngoạc vài con số giống tờ thật, rồi nhét vào gầm giường. Sau đó, tôi viết một lá thư, kiểu như, chị xin lỗi vì đã giấu vé số, nhưng chị sợ cả nhà trách chị. Tờ vé thật ở dưới gầm giường, mọi người kiểm tra đi. Chị chỉ muốn cả nhà vui thôi. Xong xuôi, tôi thu dọn giấy tờ tùy thân, vài bộ quần áo và sách vở vào một chiếc ba lô nhỏ. Đợi đến nửa đêm, khi cả nhà ngủ say, tôi lén mở cửa, chạy ra khỏi nhà. Tôi bắt taxi đến căn hộ bà ngoại thuê, một căn hộ nhỏ xinh gần trường, đầy đủ tiện nghi. Nhìn căn phòng ấm áp, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng, tôi cũng thoát khỏi cái lồng sắt ấy. Sáng hôm sau, tôi thức dậy với tâm trạng phấn khởi. Tôi mở điện thoại, thấy cả chục cuộc gọi nhỡ từ mẹ và Lý Nghị, kèm theo một loạt tin nhắn kiểu như, Nhiên, con đi đâu? Về ngay. Hay chị dám bỏ nhà đi, mau quay lại. Tôi mỉm cười, chặn luôn số của họ. Muốn tìm tôi, cứ việc, nhưng tôi không phải Lý Nhiên ngây thơ của kiếp trước nữa. Tôi bắt đầu tập trung ôn thi, ngày nào cũng đến lớp, thư viện, rồi về căn hộ học đến khuya. Căn hộ của bà ngoại đúng là thiên đường, có cả máy pha cà phê và một ban công nhỏ nhìn ra công viên. Mỗi tối, tôi ngồi ngoài ban công, nhâm nhi trà sữa, nghĩ đến số tiền 80 triệu trong tài khoản, lòng vui như mở cờ. Nhưng tôi biết, cả nhà sẽ không để tôi yên. Họ chắc chắn đã tìm thấy tờ vé giả và lá thư, và giờ đang phát điên lên vì nghĩ tôi chạy trốn với vé thật. Quả nhiên, đúng ngày thi đại học, khi tôi đang chuẩn bị đến trường thi, điện thoại bỗng reo lên. Là một số lạ. Tôi do dự, nhưng vẫn nghe. Giọng mẹ tôi vang lên, the thé như muốn xé màng nhĩ. Lý Nhiên, con ở đâu? Mau về ngay. Tờ vé số thật đâu? Con dám lừa cả nhà, đừng trách mẹ độc ác. Tôi mỉm cười, nhẹ nhàng đáp, mẹ, con đang đi thi. Tờ vé mẹ tìm thấy là thật mà, mẹ không tin thì con cũng chịu. Con bận rồi, mẹ giữ sức khỏe nhé. Nói rồi, tôi tắt máy, chặn số luôn. Nhưng trong lòng, tôi biết họ sẽ không dừng lại. Có lẽ họ đang trên đường đến trường thi để chặn tôi. Tôi cần hành động nhanh. Đến cổng trường thi, tôi cố ý đi lẫn vào đám đông thí sinh, tránh bị phát hiện. Nhưng vừa bước vào phòng thi, tôi nghe thấy tiếng ồn ào ngoài cổng. Nhìn qua cửa sổ, tôi thấy bố mẹ và Lý Nghị đang cãi nhau với bảo vệ, miệng hét lên, Lý Nhiên đâu? Gọi nó ra đây, nó giấu vé số 100 triệu của nhà tôi. Tôi suýt phì cười, đúng là không bỏ cuộc thật, nhưng tôi không sợ. Tôi đã gọi điện báo cảnh sát từ sáng và giờ chỉ cần tập trung làm bài. Tôi hít một hơi thật sâu, cầm bút lên, bắt đầu viết. Kiếp trước,
Tôi lỡ kỳ thi vì cơn đau bụng bất ngờ, nhưng kiếp này tôi sẽ không để bất kỳ ai cản đường. Bài thi diễn ra suôn sẻ. Tôi làm xong sớm, kiểm tra lại kỹ lưỡng, rồi nộp bài với tâm trạng nhẹ nhõm. Ra khỏi phòng thi, tôi thấy bố mẹ và Lý Nghị đã bị cảnh sát đưa đi vì gây rối. Tôi mỉm cười, bước ra cổng trường, cảm nhận ánh nắng ấm áp trên mặt. Kỳ thi đại học đã xong và tôi biết tôi đã làm tốt. Giờ là lúc bắt đầu một chương mới. Tôi trở về căn hộ, gọi điện cho bà ngoại. Bà, con thi xong rồi, chắc chắn đỗ. Tiền trúng số thế nào rồi ạ? Bà cười khì, Nghiên, tiền bà giữ kỹ lắm, đã đầu tư một ít vào quỹ an toàn, lãi đều đều. Cháu muốn dùng bao nhiêu, cứ nói. Tôi bật cười, bà đúng là siêu nhân. Con muốn dùng một ít để quyên góp từ thiện, số còn lại cứ để bà quản lý. Con tin bà nhất. Đêm đó, tôi nằm trên giường, nhìn ánh trăng ngoài cửa sổ, lòng nhẹ nhõm lạ thường. Tiền đã vào tay, kỳ thi đã xong và tôi đã thoát khỏi cả nhà họ Lý. Nhưng tôi biết họ sẽ không từ bỏ. Họ sẽ tìm cách quấy rối tôi, có thể là kiện tụng hoặc tung tin đồn. Vậy là Lý Nhiên đã bước đầu thoát khỏi lồng sắt của gia đình, nhưng drama vẫn chưa dừng lại đâu. Liệu cả nhà họ Lý sẽ giở chiêu gì tiếp theo? Và tờ vé số 100 triệu sẽ dẫn cô ấy đến đâu? Các bạn đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo kênh Gina kể chuyện để không bỏ lỡ tập 2 nhé. Bình luận phía dưới, bạn nghĩ Lý Nhiên sẽ báo thủ thế nào? Gina chờ ý kiến của bạn đây. Hẹn gặp lại trong đêm khuya tiếp theo.